cây tới mấy cây nó kéo lại nữa, đẩy luôn rồi ghê hồn thiệt, nó cắt lại rồi nó kéo lại luôn, đẩy hết thủng luôn rồi, nó tay nó cắt luôn ra nó kéo lại nữa, rồi thua luôn rồi, quá đủ luôn, nó cắt vô lên nó kéo lại nữa các bạn ơi. Tiên chỉ cầu vô chim mới kéo lên các bạn ơi, một cái rồi nó cắt lúng rồi giờ tới mới kéo nữa, chẳng ai cũng ai rồi cắt rồi còn lúng quá bỏ máy đi ra giờ còn lúng nữa nè, sợ luôn rồi mất tiếp con này luôn rồi. Đúng lúc mà cho người bạn lên chỉ cầu một gác không được nữa rồi. Quá trời luôn rồi, giống như cái tiếng hồn lên nổi nữa. Anh chung cuồng nghiêm cung luôn các bạn, anh chung cuồng đỏ đó. Chắc nó nhựa không, đúng cục xuống lỗ hết biết rồi. Nhưng mà thu năm nay mưa quá trời mưa luôn. Mấy cắt mấy cài máy nào cũng đúng chân chị cuồng. Leo lên chỉ cầu thân bánh trên các bạn ơi. Quá trời nữa rồi, thu bánh nữa rồi. Kéo lên chẳng ai vậy, mới lên con đường lúa ngọt này luôn. Kéo lên nè các bạn ơi, con ra đẩy lên nữa, đừng kéo mà chịu đẩy nữa, rồi lên luôn rồi nó quá đã, anh em kéo lên cầu xanh đã xong rồi các bạn, quá trời nay còn lâu chỉ cầu lên nữa, rồi một cầu móc lên các bạn chỉ cầu lúc đó chứ trời rồi, kẹp lúa quá trời cực luôn rồi, mới quẹo vô đây cắt con vòng ngọt luôn. Bữa nay móc luôn quá trời bự các bạn ơi. Rồi móc cái dĩ lên kéo ra, lấy cái dĩ chẳng ai các bạn ơi. Rồi mới cắt dây ra cho mấy kéo chạy vô kéo dĩ cầu lên nè các bạn ơi. Đúng quá trời đúng luôn rồi. Quậy lỗ cục cạnh luôn. Bắt đầu cắt kế bên nè các bạn. Mới lên lại trong đó lại nữa các bạn ơi. Đó rồi. Quá trời đúng luôn, trồng ngọt thiệt. Chiều gầu cắt này đâu đúng đâu. Mới lên này đúng nữa các bạn ơi, thua luôn rồi. Mới lên này đúng nữa đã. Mới kéo chạy lấy dây cầu lên nữa nào. Thua lên được đây là đúng nữa rồi. Mới kéo cắt đúng rồi. Kéo cái dây cầu lên, bây giờ là đang kéo máy cắt lên nữa các bạn ơi. Mới đúng rồi giờ kìa. Chưa kéo dây cầu lên nữa, máy cắt đang đúng nữa đang rồi. Giặt lộn chứ cành luôn nha các bạn, quá dữ luôn rồi, quá trời vui luôn. Cho giặt lộn chứ cành luôn nha các bạn, mất lại rồi giặt lộn. Móc đi chỉ cầm ra chặn ai, quá trời cành luôn. Nhìn hết ra anh em luôn các bạn ơi. Chính xinh quá trời rồi, tắm đắt luôn các bạn ơi. Tắm nắng tắm đắt luôn, nhiều chất dinh dưỡng lắm. Mới kéo lên chỉ cầu chưa lên nữa mới cắt lên cái mới cắt chạy kia lúng nữa rồi, kéo lên chẳng ai chỉ cầu này nó tiên nó cũng nằm luôn, đầu tiên chỉ cầu lên các bạn ơi, nó biết nữa nó còn chẳng ai vậy. Nó kéo lên chỉ móc ra tới chỉ thứ hai nữa các bạn ơi, nó biết cái cảnh này rồi, cảnh đắt không rồi, nó cũng chết luôn bữa nay con. Quá trời đúng luôn, anh em làm là chết luôn rồi. Năm tôi cũng nói vô nhà phi luôn trốn luôn rồi. Móc ra gần chết. Quá trời luôn rồi bữa nay. Rồi máy cắt này của 5 tỷ rồi nha anh em. Ở An Giang là 5 tỷ, ở An Giang chạy đồng. 5 tỷ biển Châu Phú An Giang là chạy đồng xuống đây. Chạy đồng xuống Cần Thơ dính luôn. Tại đây là Đồng Bình Thái Lai Cần Thơ nha các bạn. Đồng Bình Thái Lai Cần Thơ chạy đồng là máy luôn dữ dằn luôn. Anh em sợ luôn rồi. Máy cắt nó lên thì lúng đằng kia nó đang. Nó lúng đằng này đằng kia. Quá trời lúng luôn rồi, đằng kia kéo cái kia lên tới luôn. Đằng kia kéo cái đó lên các bạn ơi. Mới kéo lên chỗ này rồi tới chỗ kia lúng nữa. Có tay luôn rồi. Lúng lúc hết trơn rồi.
cắt dài nhỏ anh. Quá trời cắt nhiều lắm, kéo lên giờ là hai kéo nào lúc nào đó. Rồi kéo ngược lại luôn các bạn ơi. Hết nổi luôn rồi, nói luôn cho bia rồi chờ tới lúc cho nọ nữa. Bây giờ vô luôn, dài vô về luôn các bạn, nó bỏ đất luôn rồi, thua rồi đó. Anh em nào mạnh hơn thì gọi tiếp đi. Giờ mấy anh em mình bỏ tay rồi, chắc hết nổi rồi. Chính ba thua, không biết máy nào chạy nổi nữa. Mấy anh em thua này đúng nữa rồi, vô luôn rồi. Bỏ tay luôn các bạn, đứng ngoài tới rồi. Bây giờ không được nữa. Kéo dây ra lúng nữa các bạn ơi, bây giờ mình dặn được nữa. Anh em tình bồng không rồi. Bỏ giờ mình dặn được nữa. Nó biết lúng rồi. Thua luôn, phải thế là mua ngầu luôn. Quá trời lúng rồi, đi cam đi không được các bạn ơi. Quá trời lúng rồi. Mà chủ ruộng nó đắt lúng các bạn ơi. Chính ba thì cắt hết nổi các bạn ơi. Thua rồi. Có chờ nhiều quá rồi. Thì bó tay luôn. Mấy anh đầu rút mà tụi buồn không chịu. Tôi ra mà ra không được, nó đúng kéo ra nữa các bạn. Hết đi lúng rồi, giờ kéo ra không có được kéo nữa. Mà trời rồi, kia ra mà còn lúng nữa. Thì dẹp các việc đường kéo được ra các bạn ơi. Chân này giờ nhìn hết ra luôn rồi. Xin ba chạy luôn các bạn ơi, giờ kim trăm cả năm vô cút chợ. Rồi ghé ra nha các bạn. Các cô chạy chẳng được, nó còn dính lần nữa đâu. Lúc nữa. Kéo ra chặt nha. Một bài đó kéo nổ vô các bạn ơi. Đem ra đem về cho nó. Kéo ra đem về, dành được nè. Chạy luôn rồi đó. Gần có chạy chuẩn bị chạy về luôn đó. Mà còn lúng nữa. Quá sợ luôn rồi. Bắt đầu ra tàu chết vô kéo ra nữa các bạn. Mất chết lúng luôn rồi. Mới kéo chỉ cầu ra giờ chim chỉ cầu vô nữa các bạn. Mà lúng chìm lay luôn. Nãy chỉ bán cũng nặng đó. Quá dữ luôn rồi. Chim chỉ cầu cũng tiếp tục. Anh em chim chỉ cầu chim vô các bạn. Mất trời gặp nhiều quá. Có tài rồi. Cà kéo tới luôn các bạn. Mạnh lên. Bắt nổi luôn rồi. Đứng hoài luôn. Đứng gây hồn các bạn ơi. Kéo hoài lên. Thuôn bánh luôn rồi. Càng con kia nữa rồi. Càng con quên một kéo tiếp tục hơn các bạn. Không dây gợt. Thầy chết lên luôn, đứng luôn rồi. Rồi cái tiếp tục lên nào. Đúng, quá đủ rồi. Quá nổi luôn các bạn ơi. Giờ chắc chạy hòn luôn, kéo nổi không. Quá trời nữa luôn các bạn, kéo hết nổi luôn, mới chắc lại mới kéo. Mới kéo lại nữa. Nổi luôn rồi. Quê hồn thiệt. Mới chắc lại mới kéo lại luôn. Nổi hết nổi luôn rồi. Có tay mới chắc luôn rồi, mới kéo lại nữa. Rồi thua luôn rồi. Quá đủ luôn. Mới chắc vô lên, mới kéo lại nữa các bạn ơi. Tiên chỉ cầu vô chi mới kéo lên các bạn ơi. Một cái gãy mới cắt. Mới cắt lúng rồi, giờ tới mới kéo nữa. Chẳng ai cũng ai rồi. Cắt rồi. Lúng quá bỏ máy đi ra rồi, lúng nữa đó. Đợi luôn rồi. Mất tiếp bữa nay luôn rồi. Mấy bạn coi trang phía kênh ủng hộ mình like nhiều nhiều lắm các bạn. Quá trời khổ bữa nay rồi. Tiên chỉ cầu vô các bạn. Quá trời trình, nãy mới tắm lên là trời trình nữa đó. Quá trời tôi kéo lên được đó. Rồi thanh thiên rồi đó. Chạy qua đó luôn. Quá trời tôi. Nó tiếp đúng rồi. Chạy cái đó hết cá ra bạn ơi. Chạy cùng mình luôn rồi. Chạy qua đó mà chạy chết nữa. Đi vô. Quá trời tôi kéo lại nó đốt thành ra rồi. Cái kéo chạy nó xấu rồi bạn ơi. Chạy qua đó chạy qua đúng cái cắt lên. Chạy qua đúng cái cắt lên. Quá đúng rồi.
cho kéo chị tàu qua các bạn ơi. Nó chắc lên thì cho kéo chị tàu lên các bạn. Nó kéo lên kéo chị tàu lên cho mấy khách chưa lên nữa. Mấy khách còn dính trưởng ngoài vậy. Kéo khách xuống tá lại cho. Tút lên luôn. Rồi bờ luôn. Kéo lên bờ các bạn ơi. Kéo khách lên bờ luôn. Hết biết rồi. Mở dây sao. Là cái dĩ quan bên nè. Trên cốp cắt ra được. Hết biết rồi. Rồi dây ra kéo máy cắt lên nè. Dẫn cắt lên nhắm tới trăm. Mà dành được các bạn ơi giống nè. Hết được rồi. Nên chỉ cầu ra anh tin cho máy cắt lên nha các bạn. Xuống tiền nguyên luôn. Cắt kéo lũng tá lã hết. Bắt đầu dê cho thú máy cắt lên các bạn. Xuống hồn dưới lên ngay trơn rồi. Quá trời luôn. Dê cắt được ngay cho cái lúa chưa cắt nữa. Bắt dê ra nha các bạn. Dê cái biển máy cắt lên nữa. Nãy giờ kéo không có chiêu chặt rồi. Kéo hoài luôn. Cái quay đại quay luôn. Anh em chim đi cầu vô nữa nè các bạn. Chim này chơi chim đi cầm ngang luôn rồi. Hết chút lúng rồi. Muốn tìm đi luôn. Cuộc chiếc ra, cuộc chiếc bánh trách rồi cuộc chiếc cầu luôn rồi các bạn. Chim này chim đi cầm ngang luôn rồi. Cái chiếc cầu bên kia treo qua bên luôn các bạn ơi. Cái này chim ngang nữa. Hết biết luôn chim hai con cái chiếc cầu. Là con ngẫu nha. Rồi bắt đầu kéo tiếp tục nè các bạn. Đúng qua trời dầu mắt mà đúng qua chỗ này đổ rồi số lỗ rồi các bạn ơi đổ dầu luôn theo cái tàu luôn rồi rồi đem lên luôn quá trời bộ đắt vô trong đắt trăm rồi rồi luôn vô luôn đầy luôn chấm ăn đầy đắt không luôn bắt đầu kéo ra chú xả dây dài kéo lên cái nổ các bạn ơi bé có cái nổ rồi anh em mà chưa mất kỹ lên nữa rồi quá trời dài luôn đứng đắt mềm quá không biết. Anh em còn khi đang lâu lên cái chiếc tàu ngoài nha các bạn. Cái máy kéo chờ thâu dây ra kéo lên tiếp tục nữa. Chờ luôn rồi. Mau chiếc cầu khiên ra luôn. Khiên được tiếp tục nha các bạn ơi. Khiên hết nổi luôn rồi. Quá cực khổ luôn. Khiên ra hết nổi các bạn ơi. Đúng. Nãy lúc vô cái chiếc cầu giờ thêm cái nữa. Quá trời cũng đặt nhựa không rồi. Chim đi cầu cho tiếp tục nha các bạn ơi. Rồi tàu kéo lên tiếp tục nha các bạn ơi. Rồi kéo. Rồi gỡ ra con dây ở trước, đi cầu ở trước cục dây các bạn ơi. Đúng. Rồi đồn lên. Rồi lên nhắm nữa rồi. Kéo lên đi cầu được không lại rồi. Lên được càng hai các bạn ơi, sẵn sàng rồi. Kéo lên là giờ mau bắt luôn nữa nè các bạn. Luôn nhóc luôn rồi. Lấy con dây lên được. Lúc đúng. Con dây luôn rồi. Đúng một đường dài tròn đúng hoài tới luôn các bạn, chúng mình xuống kẹt dài còn không kẹt dài đó mà còn đúng nữa nè. Có tay con đường dài tròn đúng hoài tới rồi. Kéo lên đường khúc bây giờ không thích vô kéo tiếp tục nữa các bạn. Này hoài tới luôn. Quay tục cảnh trơn luôn. Mà không lên nổi nữa. Quá trời đúng luôn rồi. Vô cái bờ kênh luôn này, bờ kênh kéo luôn. Giờ cái nhăn thẳng lên luôn. Đúng vậy mà đứng hoài tới rồi. Cho máy kéo lên bờ kênh luôn các bạn ơi. Bên này bờ kênh cứng này thử coi còn đúng không. Cái gió quá trời gió luôn rồi. Máy kéo chạy lên bờ kênh luôn các bạn ơi. Lên bờ kênh đừng cho đất cứng đừng kéo. Ngay tới luôn. Xuống kéo tới bờ kênh luôn còn lúng nữa. Hết biết rồi. Chạy xuống tới trong máy kéo xuống tới trong rồi các bạn ơi. Rơi hộp luôn rồi. Chạy dài dài ra cho máy kéo lên bờ kênh kéo cho đừng lúng rồi. Hết biết rồi. Tiếp tục nhắm lên luôn. Nhắm mạnh luôn rồi. Rồi lên luôn. Máy kéo chạy xuống tới trong luôn rồi. Không chỉ tức lại được. Nó kéo chạy tới trăm luôn rồi, lên cấp bằng luôn.
lên bờ kênh thì còn đúng không? Rồi tiếp tục luôn. Nó kéo xuống tới trong luôn, đụng cây luôn rồi, đụng cây luôn. Mắt biết lại có bờ kênh đi ra đi được nữa. Chán giờ cũng cắt được chị đâu, giấc này càng chiều nữa rồi. Quá nữa luôn, kéo lên dốc lại luôn, rồi đi xuống bên mặt luôn. Chào luôn rồi. Mắt biết nhẫn bánh luôn, thôi à, nguy hiểm quá. Kéo lên dốc cái máy điện điện bên bạn ơi. Mắt biết nguy hiểm cái máy bên luôn. Kéo ngược lên bờ kênh một lúng nữa đâu. Lên dốc điện điện con coi một. Mất biết luôn rồi. Chắc lớn cả dòng một cái cuối mùa nữa bạn ơi. Máy nhìn tiền con bên một. Mất biết luôn rồi. Kéo tới luôn bạn ơi. Nghe lên luôn. Rồi lên rồi. Quá trời những cành luôn. Cành công bạn ơi. Rồi xuống đẹp dài luôn quá. Trả luôn rồi. Quá được rồi rồi. Đầu kia đã kéo được cầu lên rồi bạn, quá rồi, đúng cái giấc đi quá dữ. Cuộc chơi vô kéo chị cầu lên nè mấy bạn ơi. Lấy chị cầu nó trốn luôn nè, sợ luôn. Rồi lâu lên bung kinh đắt luôn, lâu hết nổ luôn rồi. Quá dữ. Rồi lâu lên bầu kinh luôn. Lâu lên được cái, còn cái này nữa. Xuống hồn dưới lên hay luôn rồi. Kéo là tôi đánh luôn rồi. Ngóc chỉ cầu hoài liên tục các bạn ơi, sợ luôn rồi. Quá đúng rồi. Dạ chả bắn ra chút nữa. Trình gây hồn thiệt. Dạ cái mài chắc bắn ra cho kéo nữa các bạn ơi. Cái kia lên chắc mắc trình chết luôn rồi. Quá trời rồi rồi. Mấy chỉ cầu lên là giờ mất dĩ ra nữa, hồi nãy cho hai ba chặp chỗ này các bạn ơi. Sợ luôn rồi. Tiếng có lên kéo một tiếng nổ quá trời nặng. Tiếng hết nổ luôn rồi. Cánh này sợ quá, bên đây quá trời có súng bắn rồi. Vô đó thì cũng chết luôn rồi. Nghe là đang nổ rồi. Lúc gì trong cái lấy cái gì lấy nổ. Chích vô kéo lên luôn nè. Rồi kéo tới luôn nha. Kéo thử luôn rồi. Lầy quá, giờ chạy cái ruộng trả bánh cho nó hết. Cái dân đắt ra nè các bạn. Đớp giờ lại chết luôn rồi. Tắm luôn nè. Quá trời vui cảnh này rồi. Kéo thử luôn. Kéo lên chắc luôn. Mấy cái kéo lên chắc có tay rồi các bạn ơi. Trả ba mà chú ruộng luôn rồi. Đúng rồi. Trả ba mà chú ruộng luôn các bạn ơi. Rút luôn rồi. Chắc này không dám cắt nữa. Hôm nay rút tay luôn rồi. Đi xuống đồng Cần Thơ, đồng bình Thái Lan Cần Thơ này lắm qua trời rút về luôn các bạn ơi. Sợ rồi. Mấy anh trong phố Văn Giang xuống Cần Thơ. Xuống Cần Thơ thua rồi. Đuổi đi cầu chẳng ai luôn. Nó thấy, nó cắt lần nào bị cắt lửng qua bò trại các bạn ơi. Quá trời điện này. Kéo mình chẳng ai vậy. Chỉ cần nhận chờ các bạn khi mình được chặn chặn xong chơi luôn quá trời rồi. Mất biết thông tin gì cả. Rồi ghe xuống bạn ơi, ghe bóng trời rất cao rồi. Bóng trời cao luôn. Một cái đúng không? Một cái đúng không? Ôi ơi! Quá đúng rồi! Con này kéo xuống luôn. Cắn thì cắt một kiểu trên bút máy của bạn thôi. Đâu rồi? Lại quá trời lại luôn. Đập luôn rồi. Tôi sẽ thành công luôn. Ôi, quá mạnh. Đầu cũng dậy các bạn ơi, quá mạnh này.
chào luôn.